Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của TS Workshop. Mình là Hoàng Hưng, giáo viên của lớp Pre-Senior. Hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với một bài Speaking Sample Part 3 và chủ đề hôm nay của chúng ta sẽ là chủ đề Society. Let's get started. Alright, trước khi chúng ta đi vào phần Speaking Samples, mình muốn chia sẻ cho các bạn một vài tips mà mình đã áp dụng trong phần Part 3 và hy vọng rằng là nó cũng sẽ có ích cho các bạn. Tip number 1, đó là cấu trúc của một bài Part 3. Cấu trúc của một bài Part 3 thì thông thường là mình thấy có khoảng ít nhất là 3 phần. Phần thứ nhất, bạn trả lời chung chung. Nó vừa giúp bạn kéo dài thời gian để suy nghĩ, vừa giúp cho câu trả lời dài hơn. Ví dụ, câu hỏi là cô giáo của bạn đang gặp những vấn đề gì? Thì thay vì trả lời luôn chúng ta có thể nói rằng là cô giáo của tôi đang gặp rất là nhiều vấn đề. Phần thứ hai, đó là trả lời cụ thể câu hỏi và nếu có thể thì giải thích luôn. Phần thứ ba, đó là đưa ra example. Cái example này sẽ làm cho câu trả lời của bạn sinh động hơn nhiều. Tip number 2, thay vì những từ như kiểu từ I think, in my opinion, chúng ta có thể dùng những từ mà nó formal hơn trong phần Part 3. Ví dụ như từ as far as I know, as far as I'm concerned, to my mind, in my eyes, the way I see it, to the best of my knowledge. Tip number 3, nếu bạn chỉ có một ideas thôi thì bạn nên thêm những cái từ chính vào. Ví dụ người ta hỏi là sự khác biệt giữa A và B là gì? Thông thường là chúng ta cần phải trả lời đến 2 đến 3 ideas đúng không nào? Nhưng nếu bạn chỉ nghĩ ra được một idea thôi thì bạn nên khéo léo trả lời rằng theo tôi sự khác biệt chính đó là chúng ta thêm những từ chính, ví dụ như từ key, main, primary đó. Tip number 4 cũng rất là quan trọng. Mình để ý là có nhiều bạn hay bị bơ đi cái phần này. Vì Part 3 là một phần discussion, thế cho nên khi trả lời bạn cố gắng nhìn vào càng nhiều mặt của vấn đề càng tốt, đúng không nào? Ví dụ người ta hỏi là việc làm từ thiện, bạn nghĩ gì về việc làm từ thiện? Thì thông thường đa phần học sinh chỉ nói là việc làm từ thiện tốt như thế này, tốt như thế kia. Tuy nhiên bạn có thể nhìn vào nhiều mặt của cái vấn đề làm từ thiện. Có một số người lợi dụng làm từ thiện vì mục đích cá nhân hay này nọ. Câu trả lời của bạn nó sẽ đa dạng và nó sẽ thể hiện được việc là bạn nhìn vào nhiều góc cạnh, nhiều như thế nào. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến với một vài Speaking Sample Part 3 về chủ đề Society nhé. Ready? Question number 1. What social problems are there in your country? Well, as far as I'm concerned, there's a couple of pressing problems that my country is grappling with. First and foremost, the ongoing COVID-19 pandemic has led to an unprecedented unemployment rate, pushing many people onto skid row, and by extension, a surge in crime rates. I mean, more people are likely to commit crimes such as robbery to survive. Unfortunately, irrespective of various forms of social distancing and lockdowns, Vietnam is having such a hard time dealing with these problems. Alright, các bạn còn nhớ tip number 1 mà mình đưa cho các bạn trước đầu video không nào? Ngay câu 1 khi mà nói chung chung nó là cơ hội rất là tốt để các bạn paraphrase, thể hiện cái độ rộng vốn từ của mình. Giống như là câu hỏi đã dùng từ problem thì các bạn nên dùng từ issue. Và part 3 nó là một cái discussion, cho nên thay vì chỉ nói là Việt Nam đang gặp những vấn đề gì thì các bạn nên nói thêm là thế có giải quyết được vấn đề đấy không? Nó khó như thế nào? Question number 2. What can be done to alleviate poverty? Well, I suppose that a number of solutions could be implemented to lift people out of poverty. A feasible way is to give them more access to education, because not only does it equip those living on the poverty line the abilities and skills to earn higher incomes, it can also help them to safeguard against vulnerability and risk. However, this effort would be futile if the have-nots themselves don't actively become part of the process of poverty alleviation. Ok, như các bạn thấy trên màn hình, tất cả các cái từ hay mình đã sử dụng đều xuất hiện ở đây. Tuy nhiên, mình muốn nhấn mạnh về cách mình sử dụng từ nối giữa hai ideas trong cùng một câu hỏi. Thay vì sử dụng từ moreover hoặc là in addition, mình đã sử dụng cái cấu trúc là tuy nhiên, biện pháp này có thể trở nên vô ích nếu không có sự này nọ. Cái cấu trúc này vô cùng hay nếu mà các bạn đang bị hỏi một cái câu hỏi liên quan đến solutions. Nhớ áp dụng nó nhé. Question number 3. What do you think about social charity? Well, the way I see it, charity is beneficial to not only the most vulnerable in society, but also donors. I mean, helping those in need will create a sense of purpose and pride, which may lead to a fulfilled life. Having said that, there are many people do it just for personal gains. For example, in Vietnam, many celebrities had to face a backlash while doing charity for a lack of transparency when using donation money. Rồi, các bạn có nhớ cái tips number 4 mình đưa cho các bạn không nào? Part 3 nó là một cái discussion, cho nên chúng ta cố gắng nhìn vào nhiều mặt của vấn đề. Đó, cho nên là khi câu hỏi này nó hỏi về bạn nghĩ gì về từ thiện thì thay vì mình chỉ nói về cái mặt tốt của từ thiện thôi, mình còn nói về việc là nhiều người sử dụng việc từ thiện vì mục đích cá nhân, personal gains. Ví dụ luôn là nhiều ngôi sao nổi tiếng ở Việt Nam đã bị chỉ trích
bởi vì sự thiếu minh bạch trong việc làm từ thiện. Alright, vừa rồi là phần trả lời Speaking Part 3 Today's Society của mình. Hy vọng rằng các bạn thấy những cái gì mà mình chia sẻ, những tips, những từ vựng trong cái video này hữu ích đối với các bạn. Nếu các bạn thích video này, hãy like và subscribe cho kênh của chúng mình nhé. Một lần nữa, mình là Hoàng Hưng, giáo viên đến từ The Workshop, và mình rất hy vọng sẽ được gặp lại các bạn trong tương lai. Bye for now!